Đừng vội nghĩ rằng phụ nữ sẽ nói thẳng điều họ muốn. Thực tế, rất nhiều đàn ông đã bỏ lỡ những tín hiệu quan trọng chỉ vì họ nghe bằng tai mà quên quan sát bằng sự tinh tế. Có những thời điểm người phụ nữ trở nên khác lạ, nhắn tin nhiều hơn, quan tâm nhiều hơn, cảm xúc thất thường hơn hoặc bất ngờ muốn ở cạnh một người nào đó. Nhưng đáng tiếc là đa số đàn ông lại nghĩ chắc cô ấy chỉ đang buồn thôi. Không, đôi khi phía sau những thay đổi rất nhỏ ấy là cả một thế giới cảm xúc mà phụ nữ rất khó nói ra thành lời. Và người đàn ông thực sự tinh tế không phải người đào hoa hay nhiều kinh nghiệm, mà là người biết đọc được những điều phụ nữ giấu trong ánh mắt, trong cách cư xử và cả những khoảng lặng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói về những tín hiệu mà nhiều đàn ông vô tình bỏ qua nhất, bởi khi hiểu được tâm lý phụ nữ, bạn sẽ nhận ra đôi khi thứ họ cần không phải vật chất, không phải lời hứa, mà là một người thật sự hiểu họ. Điều thứ nhất, cô ấy bất ngờ tìm kiếm sự hiện diện của bạn nhiều hơn bình thường. Đàn ông thường nghĩ rằng phụ nữ chủ động nhắn tin, hỏi han hay tìm cớ nói chuyện là chuyện rất bình thường. Nhưng sự thật là phụ nữ hiếm khi dành thời gian và cảm xúc cho một người mà họ không thật sự để tâm. Khi một người phụ nữ bắt đầu xuất hiện nhiều hơn trong cuộc sống của bạn, đó thường không phải là sự ngẫu nhiên. Có thể trước đây, một ngày chỉ nhắn 1-2 câu, nhưng bỗng nhiên cô ấy hỏi bạn đang làm gì, ăn gì chưa, hôm nay có mệt không, hoặc gửi những câu chuyện rất nhỏ nhặt tưởng như chẳng quan trọng. Điều đặc biệt là bản thân cô ấy đôi khi cũng không nhận ra mình đang làm điều đó, bởi cảm xúc của phụ nữ thường đi trước lý trí. Khi họ muốn gần gũi với ai đó, họ sẽ vô thức tìm kiếm sự kết nối. Họ không nói, em cần anh quan tâm, cũng không nói, em muốn ở cạnh anh. Họ chọn cách nhẹ nhàng hơn, tạo ra thật nhiều lý do để hiện diện trong cuộc sống của bạn. Có khi chỉ là gửi một bài hát rồi hỏi, nghe hay không, đăng một dòng trạng thái đầy tâm trạng rồi chờ xem bạn có để ý, hoặc hỏi một câu chẳng liên quan như, anh thức chưa? Đừng xem thường những điều nhỏ bé ấy, vì đôi khi thứ phụ nữ cần không nằm ở câu trả lời, mà nằm ở việc người đàn ông ấy có chú ý đến mình hay không. Và điều khiến nhiều người đàn ông tiếc nuối nhất là đến khi người phụ nữ im lặng trở lại, họ mới nhận ra trước đó cô ấy đã từng phát đi rất nhiều tín hiệu, chỉ là họ không đủ tinh tế để hiểu. Có những cánh cửa cảm xúc không đóng sập trong một ngày, nó đóng dần bằng sự vô tâm, từng chút một. Và đôi khi điều đáng tiếc nhất không phải bỏ lỡ một người, mà là bỏ lỡ khoảnh khắc họ từng muốn bước về phía mình. Điều thứ hai, cảm xúc của cô ấy bỗng trở nên nhạy cảm hơn bình thường. Đây là điều khiến rất nhiều đàn ông nhầm lẫn. Họ nghĩ rằng phụ nữ thất thường là khó hiểu, là sáng nắng chiều mưa, là vô lý. Nhưng sự thật đôi khi lại hoàn toàn khác. Một người phụ nữ khi có nhiều cảm xúc trong lòng thường sẽ trở nên nhạy cảm hơn với mọi thứ xung quanh, đặc biệt là với người mà cô ấy quan tâm. Những điều trước đây cô ấy không để ý thì bây giờ lại khiến cô ấy suy nghĩ. Một tin nhắn trả lời chậm hơn vài tiếng cũng đủ làm cô ấy tự hỏi, anh ấy bận thật hay đang thay đổi. Một câu nói vô tình cũng khiến cô ấy suy nghĩ rất lâu. Không phải vì phụ nữ thích làm quá mọi chuyện, mà bởi khi trái tim đặt sự chú ý vào ai đó, cảm xúc cũng trở nên mong manh hơn rất nhiều. Điều đặc biệt là phụ nữ rất ít khi nói thẳng, em đang cần được quan tâm nhiều hơn. Thay vào đó họ sẽ phát tín hiệu theo cách rất khác. Có hôm đang vui lại trở nên im lặng. Có lúc nói, em không sao đâu, nhưng ánh mắt lại không giống như vậy. Có khi cố tỏ ra bình thường, cố cười, cố kể chuyện, nhưng sâu bên trong lại chỉ mong người đối diện đủ tinh tế để hỏi thêm một câu, có chuyện gì vậy? Chỉ một câu hỏi đơn giản thôi, nhưng với phụ nữ, nó đôi khi mang ý nghĩa rất lớn. Vì điều khiến họ rung động không phải là người đàn ông nói lời hoa mỹ, mà là người nhận ra cảm xúc thay đổi của họ trước khi họ phải lên tiếng. Đáng tiếc là rất nhiều đàn ông lại bỏ qua điều đó. Họ trả lời bằng lý trí, có gì đâu mà buồn, nghĩ nhiều quá, em lại suy diễn rồi. Nhưng đàn ông không biết rằng, có những lúc phụ nữ không cần đúng sai, cũng không cần phân tích. Điều họ cần chỉ là cảm giác mình được quan tâm, được biết rằng có người nhận ra sự khác biệt trong tâm trạng của mình. Bởi phụ nữ rất lạ, khi không quan tâm ai, họ mạnh mẽ hơn bạn nghĩ. Nhưng khi đã dành cảm xúc cho một người, họ lại dễ yếu lòng ở những điều rất nhỏ. Và điều đáng sợ nhất không phải là lúc một người phụ nữ hay buồn, hay giận hoặc hay trách móc. Điều đáng sợ nhất là đến một ngày cô ấy không còn buồn nữa, không còn trách nữa, cũng không còn chờ đợi bạn nhận ra điều gì nữa. Bởi khi ấy, không phải cảm xúc đã ổn hơn, mà có thể trái tim của cô ấy đã học cách im lặng. Và rất nhiều người đàn ông chỉ hiểu điều đó khi mọi thứ đã quá muộn. Điều thứ ba, ánh mắt và cách cô ấy nhìn bạn bắt đầu thay đổi. Người ta vẫn nói đôi mắt là nơi khó nói dối nhất, bởi có những cảm xúc đôi môi cố giấu, nhưng ánh mắt lại vô tình để lộ. Phụ nữ đặc biệt ở chỗ họ có thể kiểm soát lời nói rất tốt,
có thể tỏ ra bình thường, có thể nói rằng không có gì đâu, nhưng ánh mắt thì rất khó diễn. Và khi một người phụ nữ dành sự chú ý đặc biệt cho một người đàn ông, cách cô ấy nhìn người đó sẽ khác đi theo cách rất tự nhiên mà chính cô ấy nhiều khi cũng không nhận ra. Bạn để ý mà xem, có những người phụ nữ bình thường rất thoải mái, nói chuyện tự nhiên với tất cả mọi người. Nhưng riêng trước một người đặc biệt, họ lại thay đổi rất lạ. Ánh mắt đôi khi nhìn lâu hơn một chút rồi vội quay đi. Đang nói chuyện lại vô thức, nhìn xem đối phương có đang chú ý mình không. Giữa rất nhiều người trong một căn phòng, ánh mắt lại hay tìm đến đúng một người. Không phải ngẫu nhiên mà người ta nói, nơi ánh mắt thường xuyên hướng về, thường là nơi trái tim đang để tâm. Điều thú vị là phụ nữ không chỉ nhìn bạn, họ còn âm thầm quan sát. Họ để ý những điều đàn ông nghĩ chẳng ai nhớ. Hôm nay bạn có mệt không? Bạn đang vui hay đang giấu chuyện gì đó trong lòng? Bạn cười thật hay chỉ đang cố tỏ ra ổn? Một người phụ nữ khi có cảm xúc sẽ tinh tế đến mức nhìn thấy cả những thay đổi rất nhỏ ở người đàn ông họ quan tâm. Và đó là lúc cảm xúc bắt đầu đi sâu hơn những cuộc trò chuyện bình thường. Nhưng điều nhiều đàn ông thường bỏ lỡ là họ chỉ nghe lời nói mà quên nhìn cảm xúc. Họ chờ phụ nữ nói thật nhiều, nói thật rõ, trong khi phụ nữ lại thường gửi tín hiệu bằng những điều rất nhỏ. Đôi khi cô ấy không hỏi anh có nhớ em không, nhưng lại nhìn xem bạn có chủ động tìm cô ấy hay không. Không nói em cần anh, nhưng ánh mắt luôn chờ bạn để ý. Không nói em đang để tâm đến anh, nhưng lại nhớ từng chuyện nhỏ về bạn mà ngay cả bạn cũng quên mất. Và có một điều rất đặc biệt, khi phụ nữ không còn cảm xúc nữa, ánh mắt cũng thay đổi theo. Trước đây từng chăm chú lắng nghe, từng quan tâm từng chút, từng nhìn bạn bằng sự dịu dàng rất khó gọi tên. Nhưng rồi đến một ngày, mọi thứ trở nên bình thường, đến lạnh lẽo. Không còn tìm kiếm, không còn chờ đợi, không còn vô thức hướng về bạn nữa. Bởi ánh mắt phụ nữ luôn đi trước lời chia tay rất lâu. Đến khi họ nói ra lời cuối cùng, nhiều khi trái tim họ đã rời đi từ trước đó rồi. Và điều khiến nhiều người đàn ông tiếc nuối nhất là họ nhận ra tất cả khi ánh mắt ấy không còn dành cho mình nữa. Điều thứ tư, cô ấy bắt đầu chia sẻ nhiều hơn những điều riêng tư trong lòng. Đây là tín hiệu mà rất nhiều đàn ông xem nhẹ, nhưng lại là một trong những dấu hiệu mạnh mẽ nhất của sự tin tưởng và kết nối cảm xúc. Bởi phụ nữ không dễ mở lòng với tất cả mọi người. Họ có thể cười nói rất nhiều, có thể xuất hiện vui vẻ giữa đám đông, nhưng sâu bên trong luôn có những góc rất riêng mà họ không dễ cho ai bước vào. Và khi một người phụ nữ bắt đầu kể cho bạn nghe nhiều hơn về cuộc sống của cô ấy, về những áp lực, những nỗi buồn, những chuyện tưởng chừng rất nhỏ nhặt, thì đôi khi điều cô ấy đang trao không chỉ là câu chuyện mà là sự tin tưởng. Có những cuộc trò chuyện kéo dài đến tận khuya mà nội dung chẳng có gì quá đặc biệt. Hôm nay đi làm mệt thế nào, gặp chuyện gì, ai làm cô ấy buồn, một ký ức cũ bất chợt ùa về, hay thậm chí là những nỗi sợ mà trước đó chưa từng kể với ai. Đàn ông thường nghĩ chỉ là kể chuyện thôi mà. Nhưng không, với phụ nữ, việc để một người bước vào thế giới nội tâm của mình không hề đơn giản. Họ không kể vì rảnh, họ kể vì trong lòng đang có một vị trí dành cho người đó. Điều đặc biệt là càng có cảm xúc, phụ nữ càng bộc lộ những mặt yếu mềm mà bình thường họ giấu rất kỹ. Người phụ nữ mạnh mẽ ngoài xã hội đôi khi cũng có những đêm mệt mỏi. Người luôn tươi cười cũng có lúc thấy cô đơn. Người luôn nói mình ổn cũng có những khoảng lặng, chẳng biết phải tâm sự với ai. Và khi họ chọn kể với bạn, đó không phải vì họ yếu đuối. Đó là vì họ cảm thấy an toàn khi ở cạnh bạn. Nhưng điều đáng tiếc là nhiều đàn ông lại vô tình làm tổn thương sự mở lòng ấy. Họ ngắt lời, phán xét, vội vàng đưa lời khuyên hoặc xem nhẹ cảm xúc của phụ nữ. Có người vừa nghe đã nói, có thế thôi, mà cũng nghĩ nhiều. Có người lại trả lời qua loa, thôi đừng buồn nữa. Họ không biết rằng đôi khi phụ nữ kể chuyện không phải để tìm giải pháp. Họ chỉ muốn biết rằng có người thật sự lắng nghe. Điều cuối cùng, cô ấy bắt đầu quan tâm đến cảm xúc và sự hiện diện của bạn theo cách rất đặc biệt. Đây là tín hiệu mà nhiều đàn ông nhìn thấy mỗi ngày, nhưng lại bỏ qua nhiều nhất. Bởi đàn ông thường nghĩ rằng phụ nữ quan tâm là chuyện bình thường. Nhưng thật ra, phụ nữ không dễ dành sự chú ý sâu sắc cho một người nếu trong lòng họ không có cảm xúc. Khi một người phụ nữ thật sự để tâm, cô ấy sẽ nhớ những điều rất nhỏ mà chính bạn đôi khi còn quên mất. Cô ấy nhớ bạn từng nói thích một món ăn nào đó, nhớ ngày bạn mệt, nhớ một chuyện khiến bạn áp lực, nhớ cả những câu nói vu vơ mà bạn chỉ nói một lần rồi quên ngay sau đó. Điều lạ là phụ nữ ít khi thể hiện điều đó theo cách quá ồn ào. Họ không đứng trước mặt bạn và nói, em rất quan tâm anh. Họ thường thể hiện bằng những điều rất nhẹ. Một tin nhắn hỏi han vào lúc bạn bận rộn. Một câu, hôm nay anh có vẻ mệt. Một lời nhắc, nhớ ăn đúng giờ nhé.
hoặc đôi khi chỉ là âm thầm để ý xem hôm nay tâm trạng của bạn có khác mọi ngày không. Những điều ấy nhìn qua rất nhỏ, nhưng thật ra lại chứa rất nhiều cảm xúc. Và đây mới là điều nhiều đàn ông không nhận ra, khi phụ nữ dành tình cảm cho ai đó, họ không chỉ quan tâm đến con người hiện tại của người ấy, mà còn bắt đầu quan tâm đến cuộc sống của người ấy. Họ muốn biết bạn đang vui hay buồn, muốn biết bạn có đang cố gắng quá sức không, muốn biết bạn có chuyện gì giấu trong lòng hay không. Bởi khi có cảm xúc, phụ nữ thường không chỉ nhìn bằng mắt, họ nhìn bằng sự để tâm. Nhưng đáng tiếc là rất nhiều người đàn ông lại xem những điều ấy là hiển nhiên. Họ quen với sự quan tâm đến mức nghĩ rằng nó sẽ luôn ở đó. Họ nghĩ hôm nay không để ý cũng được, ngày mai vẫn còn. Họ nghĩ im lặng một chút cũng chẳng sao. Cho đến khi một ngày, những lời hỏi han ít dần, những cuộc trò chuyện ngắn lại, người từng luôn xuất hiện bắt đầu xuất hiện ít hơn. Người từng quan tâm mọi điều bắt đầu trở nên bình thản. Và lúc ấy, nhiều người đàn ông mới giật mình nhận ra một điều, thứ đáng sợ nhất không phải khi phụ nữ giận dữ, trách móc hay đòi hỏi. Điều đáng sợ nhất là khi họ không còn muốn quan tâm nữa, bởi phụ nữ thường không rời đi ngay khi thất vọng. Họ rời đi từ từ trong cảm xúc, họ lặng lẽ bước lùi từng chút một, đến khi bạn nhận ra khoảng trống quá lớn, đôi khi người từng hướng về phía bạn đã không còn đứng ở đó nữa. Bởi sau tất cả, điều phụ nữ cần đôi khi không phải người đàn ông hoàn hảo, giàu có hay nói lời hoa mỹ. Điều họ cần là một người đủ tinh tế để nhận ra những tín hiệu nhỏ bé phía sau cảm xúc. Vì có những thứ nếu không hiểu đúng lúc, khi hiểu ra rồi, có thể đã quá muộn. Vậy mới thấy, phụ nữ không phải một cuốn sách quá khó hiểu như nhiều người vẫn nghĩ. Chỉ là họ ít khi nói hết những điều trong lòng bằng lời. Họ gửi cảm xúc qua ánh mắt, sự quan tâm, những thay đổi rất nhỏ trong cách cư xử và cả những khoảng lặng mà không phải ai cũng đủ tinh tế để nhận ra. Người đàn ông trưởng thành không phải người chinh phục được nhiều phụ nữ, mà là người biết thấu hiểu cảm xúc của một người phụ nữ đang ở cạnh mình. Bởi đôi khi, chỉ một sự quan tâm đúng lúc, một câu hỏi chân thành hay một sự tinh tế đúng thời điểm cũng đủ khiến khoảng cách giữa hai người gần hơn rất nhiều. Đừng đợi đến khi sự im lặng xuất hiện mới bắt đầu học cách lắng nghe. Đừng đợi đến khi một người dần bước ra khỏi cuộc sống của mình mới nhận ra họ từng cố bước về phía mình rất nhiều lần. Còn bạn nghĩ sao? Theo bạn, phụ nữ thường để lộ tín hiệu rõ nhất ở điều nào? Ánh mắt, sự quan tâm, cảm xúc hay những thay đổi rất nhỏ trong cách cư xử? Hãy để lại bình luận bên dưới để cùng trò chuyện và tranh luận. Biết đâu chính góc nhìn của bạn sẽ giúp ai đó hiểu hơn về người phụ nữ bên cạnh mình. Và nếu thấy video ý nghĩa, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tâm lý, tình cảm và góc nhìn thú vị tiếp theo.